mày nín đi. Mày đừng nhắc đến nỗi đau mà tía thấy nôn nao. Khi năm tháng qua mau mà hình bóng người xưa chưa bao giờ phai nhạt. Hơi văn nha. Tía ở gia lâu năm là gìn lòng chung thủy, là dư vẹn chữ thủy chung nuôi thằng đậu nó nên người. Nó lấy vợ sanh con già sống đẹp cho đời. Từ khi cái cầm trầu cao cưới bay về cho thằng đậu, tía mới thấy mình trở lại tuổi đôi mươi. Là tía 20 tuổi hả? Là tao trở lại cái thời mà gà trống nuôi con đây nè. Mày khờ khạo ngu ngơ còn hơn là thằng đậu hồi còn nhỏ nữa. Mày to xác lớn con mà còn đi gây chuyện để cho bà con họ mắng vốn tao hoài. Ôi đứng chuột từng cơn chết xương hờn. Dùm cái đừng có bày đặt tài lanh tài lẹt rồi có ngày bán lúa lúa giống á. Đúng rồi, mày mai mốt đừng làm vậy nữa. Mày còn cái hoài là mày chết với tao.